Thay đổi một phần sườn mới rồi đây, cả nhà thấy không? Đây là một chị là coi như đứng để làm chính, còn 2-3 anh chị nữa là để phụ, giống như kiểu chạy bàn với lại giao đồ ăn ra bên ngoài cho khách á. Mỗi một miếng hơn 100 gram. Dạ, mỗi một miếng là hơn 100 gram. Thường là một ngày mình nướng khoảng bao ký sườn chị hả? 30 mấy ký. Là coi như là chỉ trong 2 tiếng một buổi chiều thôi hả chị? Mình bán lâu chưa ta? Cái cơm của mình á? 50 mấy năm. 50 mấy năm rồi ạ. Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Rất vui được gặp lại cả nhà trong kênh Trinh Vlog nha. Hiện tại là Trinh đang ở trước quán cơm Ba Há. Đây là một trong những cái quán cơm khá là nổi tiếng ở quận 8. Hôm nay Trinh sẽ ghé vào và chia sẻ với mọi người nha. Cả nhà theo chương trình nha. Cái quán cơm Ba Há này á, cả nhà cũng khá là dễ tìm luôn á. Nó nằm ở trên cái đoạn đường Hưng Phú á, từ ngay chỗ cái ngã tư Hưng Phú với lại Khúc và Nguyễn Tri Phương đó cả nhà, đường Phạm Hùng đó. Mình cắt vô là mình đi chạy thẳng trên cái con đường Hưng Phú, là nó ở địa chỉ là 389 nha, Hưng Phú, phường Chánh Hưng. Cái này là địa chỉ cũ nha cô chú anh chị, còn địa chỉ mới thì Trinh chưa có cập nhật, nhưng mà theo cái địa chỉ cũ thì mình vẫn tìm ra nha. Giống như lúc nãy mà Trinh đi, trước khi đi đến đây á, Trinh search thì trên cái Google Maps vẫn là cái địa chỉ cũ nha cả nhà ha. Ơi, bây giờ là tầm khoảng 5 giờ ha. Thì quán cơm ở bên trong á, thì Trinh thấy là cũng gần như là full bàn, khách đó là về rất là nhiều luôn nè, đứng bên ngoài chờ nè cả nhà. Mà cái quán cơm này thì khá là nổi tiếng rồi, cho nên là Trinh cũng review sương sương cho cả nhà biết thôi, nhưng mà chắc là ở đây là đồ ăn rất là ngon cho nên là khách rất là đông luôn nha cả nhà. Tầm 5 giờ chiều. Rồi biết không? Một phần cơm sườn như vậy là giá bao nhiêu chị hả? 50. 50. Cái gì? Một phần cơm sườn ở đây là có giá khoảng tầm 40 đến 50 ngàn nha cả nhà. Ở cái nước sốt bì nhìn rất là ngon nha. Còn này là chả trứng nè, chả trứng muối. Á 50 đủ là 20 hay gì á. 50 đủ là 20. Ở đây là mình có những cái loại cơm gì chị? Nhiều món lắm anh chị. Dạ. Nhiều món lắm nha cả nhà. Thấy có, Trinh thấy có sườn, bì, trứng nè. Rồi có lạp xưởng, chả cá nữa. Chả cá là có ngoại đang ngồi bên kia chiên luôn trước mặt luôn á cả nhà. Rồi có thịt kho trứng nữa kìa cả nhà. Wow, cái nước sốt nhìn ngon quá chị ha. Một phần như vậy là giá bao nhiêu chị hả? Sườn bì chả là 80. Đó, sườn bì chả đầy đủ như thế là 80 ngàn một phần nha cô chú anh chị. Coi như là Trinh nghe đồn là quán cơm ở đây á, là mở ra là chỉ bán trong vòng khoảng 2 tiếng thôi là sẽ hết nha cả nhà. Thường thì của mình là mấy giờ là mình mở chị ha? 3 giờ rưỡi. 3 giờ rưỡi là mình mở. Bán tới 6 rưỡi. 3 rưỡi đến 6 rưỡi hả chị? Ở đây mình bán có qua app không chị, hay là chỉ là bán có đặt app luôn? Dạ, có Shopee Food. Dạ. Ở đây nãy giờ em thấy là khách đến gọi cơm sườn nhiều, chắc là đó là best seller của quán không chị? Không có đó. Của quán là chả cá với chả muối nè. Là hot nhất. Chứ chả muối nhìn ngon quá. Tất cả là mình làm ở nhà hết luôn hả chị? Đúng rồi. Dạ. Thay đổi một phần sườn mới rồi đây, cả nhà thấy không? Một sườn chả, một chả cá chả, một chả chả cho nào. Mở thành để phở nhiều. Làm người ta ăn cái miếng chả to quá chừng. Chả giá vừa mới chiên ra luôn nè cả nhà. Nóng, còn nóng hổi luôn. Mới bỏ vô, ui nóng.
một chị là coi như đứng để làm chính, còn 2-3 anh chị nữa là để phụ, giống như kiểu chạy bàn với lại giao đồ ăn ra bên ngoài cho khách á. Cái không gian quán thì Trinh thấy là cũng khá là rộng, ở trong thì có ghế ngồi rộng rãi lắm nha cả nhà. Còn phía trước này là chỗ đậu xe luôn nè, cũng rộng lắm luôn đó, mình đậu xe được từ bên đây qua đây luôn cho nó thoải mái lắm luôn ha. Cho nên là khách á, nếu mà tiện thì mình có thể là ăn tại chỗ cũng được, còn không thì mình mua về nha. Dạ, giờ mình chiên mấy mẻ rồi ngoại? Hai. À, lại nhiêu đây nữa thôi là hết. Dạ. Chia 2 thao là hết. Chả cá này là chả cá gì ngoại hả? Chả cá thác lát. Coi như là mình cứ nhồi và mình chiên tại chỗ vậy luôn hả ngoại, nóng hổi ăn luôn. Dạ. Vừa nóng vừa ngon, ăn tại chỗ. Sườn cô cũng thấy nướng tại chỗ, giờ thì chả cá cũng làm tại chỗ luôn. Một dĩa cơm mà nguyên một miếng chả cá như vậy là giá khoảng bao nhiêu ngoại? 50.000. Dạ. Một 50 đồng giá. Dạ. Cái miếng chả cá to lắm luôn á cả nhà. Nè, ngoại đang chiên rồi. Cả lòng bằng tay. Mỗi một miếng hơn 100g. Dạ. Mỗi một miếng hơn 100g. Dạ, mỗi một miếng là hơn 100g. Cả nhà ơi, ở đây thì Trinh thấy là có nhận làm lạp xưởng tươi luôn kìa. Lạp xưởng ở đây thì có giá là 201 một ký nha. Còn chả cá sống thì khoảng 340g một ký nha. Cả nhà hàng có số điện thoại luôn. Mình thích ăn, mình thấy chả cá đây ngon hoặc là lạp xưởng đây ngon thì mình có thể đặt nha cả nhà. Ở đây thì Trinh thấy là có cái rổ hành lá nè. Dưới đây là tép mỡ, hình như là cũng thắng ở nhà luôn để làm mỡ hành để ăn theo trong cái phần cơm sườn đó cả nhà. Rồi có cả canh khổ qua luôn, nấu sẵn ở trên bếp, lúc nào cũng nghi ngút khói luôn ha. Canh khổ qua thì bán riêng nha. Đó. Canh khổ qua là ở đây bán riêng chứ không có chung trong cái phần cơm. Ví dụ như ai ăn thì một khúc khổ qua ở đây là giá bao nhiêu ngoại ha? 25.000. À, một khúc khổ qua ở đây là giá 25.000 nha cả nhà. To chứ không nhỏ đâu, đầy thịt luôn. Đấy. Ủa, ở đây mình có canh khổ qua thôi đúng không? Có một canh. À, một canh khổ qua thôi. Mà thường ăn cơm sườn thì ăn với canh khổ qua rất là ngon nha cả nhà. Một loại canh duy nhất. Còn đây là sườn nướng nha. Ở đây thì đa phần là nướng cái sườn cốt lết nha. Ở đây mình đa phần là sườn cốt lết thôi đúng không ạ? Mình không có sườn cây ạ? Không có sườn cây nha cả nhà, chỉ có một loại thôi, sườn cốt lết. Đang nướng liên tục trên bếp ha. Hết là cứ chăm cho bên quầy bán, cứ nướng liên tục vậy. Miếng sườn cũng to quá chừng luôn. Cái xúc cà, dễ dịch, ớt, biết đâu dễ dịch. Rồi cái tỏi gì đó cũng không còn. Nó chiên ra không còn nổi là nó đưa vô cái do xúc cà. Lấy cà rốt. Hộp danh nó bán đậm là có cái là em làm có lục chánh dễ lắm, có lục chánh dễ lắm. Em nói ở đâu em làm lục chánh dễ lắm. Đây quay được ở chúng mình đúng rồi. Một cái cả 3 hộp. Thường là một ngày mình nướng khoảng bao ký sườn chị hả? 30 mấy ký. Là coi như là chỉ trong 2 tiếng một buổi chiều thôi hả chị? Cái sườn này chắc là mình phải ướp hồi từ hôm trước hay sao chị? Sáng. À. Sáng là ướp. Dạ, ướp là buổi sáng. Tự chặt ở nhà. Nhưng mà sườn là người ta giao tới xong rồi mình mới ướp.
Mình bán lâu chưa ta? Cái cơm của mình á? 50 mấy năm. 50 mấy năm rồi ạ. Trời, đứng ở bếp than gì nóng quá ha chị ha. Có thay ca không hay là cứ chị đứng nướng miết vậy thôi? Dạ. Với lại nướng cũng phải có kinh nghiệm nướng chứ tay ngang vô nướng nó dễ bị cháy ở bên ngoài mà lại sống bên trong đúng không chị? Trở liên tục luôn á. Quán cơm này 50 mấy năm rồi á cả nhà ơi. Và chị coi như là đứng nướng chính luôn á, ngày nào chị cũng đứng nướng hết á, 30 mấy ký sườn. Còn bà ngoại á là coi như là chiên chả cá thác lát là cứ đeo mắt kiếng ngày nào cũng ngồi chiên vậy luôn á. Cứ dọn hàng quán ra xong là ngoại bắt đầu ngồi chiên. Rồi mà Trinh thấy là ngoại đeo cái đai lưng á, chắc là ngồi lâu năm á cũng bị nhức lưng á cả nhà. Ngồi bán miết đó bà nội. Bà ngoại đang làm gì kìa? Bà ngoại đang pha mỡ hành mới. Làm mỡ hành mới hả ngoại? Dạ. Đó. Đó là xong rồi lát đem qua kia. Cơm nóng bốc khói luôn cả nhà. Nói chung là cái đồ chua ở đây nhìn chất lượng nha. Có dưa leo, có cà rốt, rồi có cả củ cải trắng làm chua. Ủa chị, thường sườn là mình phải bỏ vô trong cái nước ướp vậy hả chị? Có tự đãi nước ra. À vậy hả? Em tưởng nó là để vậy cho nó không bị khô thịt. Chanh vẫn còn vậy? Khách tới liên tục mua mang về có nha cả nhà. Còn không ở lại đây cũng đông lắm luôn nha. Chỉ làm liên tục luôn, nãy giờ không ngưng luôn. Đó, sườn là rất là ngon nha. Nhìn cái màu lên rất là đẹp. Nếu mà một dĩa cơm đặc biệt đầy đủ hết thì giá khoảng bao nhiêu chị ha? 130.000. 130.000 là trong đó sẽ có những cái gì ta? Xương, bi, chả cá, chả muối, lạp xưởng. Coi như đầy đủ hết luôn. Không có heo vịt thôi. Không có heo quay với hột vịt kho nha cả nhà. Ở đây dĩa cơm đặc biệt là 130.000. Bi chả vậy hả? Chả cá của ai nè? Thứ bảy có cái dĩa sườn miền chợ không? Dĩa đó hả? Không, cái dĩa nha. Là hồi nãy giờ Trinh thấy là gần như cũng gần hết đồ ăn rồi đó cả nhà. Nãy giờ coi bây giờ là mấy giờ? 5:30. 5:30 nhưng mà đã gần hết đồ ăn rồi đó cả nhà. Chỉ còn có cái phần sườn nướng ở bên kia với lại chả cá của ngoại đang chiên còn một ít. Sườn nướng là dĩa chồng dĩa luôn ha. Đây. Đại tiệc cả. Chả nhà này mình tự làm luôn hả chị? Đúng rồi, chả Nhìn nó chắc quá ha. Wow.
Trinh thấy ở đây á, là cái sườn của chị rất là đặc biệt nha. Nướng xong rồi bỏ vô trong một cái nói chung là cái mâm đó có nước sốt sẵn luôn nha cả nhà. Thì chị nói là cái đó là nước thịt ra. Thì khi mà chị múc cơm xong á là chị lúc nào cũng chan thêm một cái nước, một khoảng nửa muỗng hoặc là một muỗng nước đó. Đó, chắc cái nước đó rất là đậm đà và ngon. Cũng có thể đây là cái đặc trưng của quán cho nên là khách tới hoài. Một phần là sườn mềm ngon rồi, chả ở đây chất lượng lắm luôn. Cái miếng chả chị cắt nè, một phần như vậy, một miếng chả rất là to nha. Cả nhà nghe thấy không? Ở ngoài cô đó mua về là yêu cầu là chan nước sườn nhiều. Vậy là cái nước sườn nó rất là ngon. Hai cục cá đi về. Hai hộp sườn bắp canh. 65 có đâu. Thấy chị bóc đồ chua không cả nhà, rất là mạnh tay, không có gọi là kiêng khe, chị bóc nhiều luôn, khách ăn thoải mái luôn. Một phần mang về nhưng mà chị cho cả nấm với đồ chua bóc khỏi nha. Hộp sườn muối đi về. Chín carbon trăm luôn. Hộp sườn muối đâu? Hết chả trứng muối luôn đó hả chị? Hết rồi. Một ngày được bao nhiêu chả trứng muối mà hết sớm vậy chị? Mấy chục chén á. Mấy chục chén hả? Chết rồi, em chưa được ăn. Còn này là chả trứng thường hả chị? Cái đó là ăn với bì chả. Sườn em về. 350. Nãy chị định là ăn thử cái chả trứng muối đó, nhưng mà cuối cùng hết. Đi ra đi. Cũng nhiều đó nhưng mà 350. Vậy là có 1.000. Đắt 15 luôn. Rồi tiếp tục đi. 1.000 từ chiều là tới 15. coi như là còn cái gì đây nữa không? Đúng rồi. Không, canh còn đâu mà ăn. Dọc rồi. Cái gì xuống hữu? 2 miếng chả hấp. 2 miếng chả hấp đem về, sau lưng về. Muốn ăn chả muối là phải tới sớm một xíu nha. Chứ chả muối mà đi trễ là không có chả muối để ăn đâu. Hết bì luôn rồi. Rồi hết bì nha. Cá. Cá không? Chả này nè chị, chả này với sườn. Dạ. Mình bán nguyên miếng hả chị? Có miếng nhỏ nữa. Lấy em miếng nhỏ nó đi cho đủ vị để em ăn, em review cho người. Dạ. Rồi quá. Vậy vậy cô ơi. Cho em miếng chả cá. Cá lại miếng sườn. Cá sườn. Để bớt chị luôn. Bán cho hai cá này thì có miếng to miếng nhỏ nha cả nhà, cho nên là mình cái nào không lấy cơm nha, ngon đó thì mình có thể là lấy mấy nhỏ cho em cho làm sữa ăn cho nó đủ loại nha. Đã đổ qua phần 3 của đó. Đã đổ nhỏ rồi. Cái này 35 ngàn. Ba hộp sườn đi. 3 hộp sườn mà cho bớt có 1 hộp không anh nha. Chờ 105. Hết 115 mà. 3 sườn 1 hộp không anh.
Rồi 101 hết. Có lấy con sen gì không anh? Của anh 150. 150. Có 350. Hấp đường về em ơi. Hai đứa bay giữ đây nha, không là cái gì không còn biết gì chết. Không kịp chỉ tay luôn á, rồi coi như là gần hết rồi đó cả nhà ơi. Còn một ít sườn, một ít chả ha, và chả cá cũng vậy. Nói chung là giờ là chỉ còn sườn. Đó là thịt heo quay kho với trứng vịt nha cả nhà, nhưng mà nhìn rất là ngon nha. Cơm 2 miếng chả nhỏ vậy. Chiều là mình bán vậy thì mấy giờ là mình dậy để mình chuẩn bị đồ để mình bán chị? 5 giờ sáng rồi vậy rồi. 5 giờ sáng dậy. Làm tới 8 giờ nghỉ xong 12 giờ làm tiếp. Làm tới 2 giờ nghỉ rồi làm tới giờ luôn. Dạ. Em thấy cái rau chua chỗ mình khá là đặc biệt, nhìn có vẻ ngon. Cái đó là mình tự làm ở nhà. Ở nhà mua về người ta bào sẵn đó rồi mình về mình làm. Trước đó mà được. Hôm qua kìa. Hấp ơi. Hả? Còn giờ cá hấp sườn. Hấp sườn cái hấp đến về. Muối phải đi sớm đi trễ là hết. Còn mà chả cá luôn rồi thấy không? Chả cá luôn rồi đó. Trời. Sao chả cá cuối cùng nha cô chú anh chị, nói luôn rồi. Để hành lại. 6 hộp đồ. Rồi. Chấm đâu nữa. Sườn một hộp chả miếng đem về. Cơm mà bán đắt như tôm tươi cô chú anh chị thấy ham á. Mở ra mà bán chừng 2 tiếng là hết rồi, nhìn là thấy ham luôn đúng không cô chú anh chị? Mà nói chứ cũng gầy dựng bao nhiêu năm rồi, mấy chục năm trời mới được cái thương hiệu, nên là nghĩ là một phần khách quay lại là vì ăn quen cái vị ở đây, lâu năm quen vị với lại là sườn rồi ở đây, tôi nghĩ là chắc sẽ rất là ngon, cho nên là khách mới quay lại rất là nhiều. Với lại cái trứng muối á, chả trứng muối hồi nãy là trên thấy cũng nhiều nhưng mà nó hết rồi, nên cũng muốn ăn thử nhưng mà cũng hết rồi. Ui. Rồi, xuống mâm luôn. Mình gọt để mình thêm vô hả chị?
Bây giờ là Trinh thấy ở trên kệ là chỉ còn sườn nè ha, với lại chả cả, với lại lạp xưởng, với lại thịt heo quay kho trứng nha. Còn cái dưa leo này là chị đang bào thêm để trộn vô chung trong cái phần nồi chua á cả nhà. Bóc sườn cá. Rồi bây giờ thì Trinh sẽ gọi món và đi vào bên trong ăn nha cả nhà. Chị ơi, cái này 20.000 thôi. chị ơi làm cho em cái dĩa cơm của em luôn đi nha chị. Dạ, dạ không em ăn trong đây luôn. Dạ đồ ăn của em đây à. Rồi. Dạ con vô nha ngoại. Cả nhà ơi, đây là một cái dĩa cơm sườn của Trinh nha. Sườn của Trinh thì sẽ có nguyên một miếng sườn nè, rồi nguyên một miếng chả nè, chả này chả hấp nha, với lại một miếng chả cá nhỏ. Chả cá nhỏ chứ tính ra nó cũng to đó cả nhà ha. Còn ví dụ như mình ăn cơm mà chả cá không á thì nguyên một cái miếng nó sẽ to hơn đó. Và bây giờ Trinh sẽ cho vào đây một ít ớt nha cả nhà. Nước mắm là phải có một xíu ớt vô cho nó có màu, với lại nó cay cay ăn nó mới ngon. Rồi bây giờ Trinh sẽ ăn cái phần cơm này nha. Mời cả nhà cùng ăn với Trinh luôn nha. Ở đây Trinh thấy có mỡ hành nè, Trinh sẽ cho vào trong nước mắm đi. Rồi. Đồ chua ăn kèm cũng khá là nhiều. Miếng sườn to quá, nãy quên nhờ chị cắt ra rồi. Rồi đây là miếng sườn nè cả nhà, rất là to luôn nha, to nha, to lắm. Miếng sườn này to, cho nên là một miếng sườn không là giá 50.000 là Trinh thấy cũng hợp lý nha cả nhà. Rồi bây giờ Trinh sẽ ăn thử cái phần sườn nướng trước nha. Nó hơi hồi nãy quên nhờ chị cắt ra, nãy nhờ là được rồi. Đây miếng sườn, sườn nha cả nhà, Trinh ăn nha. Sườn rất là mềm, thơm cái vị than nướng, cái mùi than nướng đó cả nhà, và ngon nha cả nhà, rất là ngon luôn. Cái sườn nó đậm đà lắm, mặn ngọt vừa phải, nhưng mà mềm nha cả nhà. Nó không bị khô miếng thịt nó vẫn còn mọng nước cả nhà thấy không. Sườn ngon lắm cả nhà. Rồi Trinh sẽ ăn cơm kèm với đồ chua. Đồ chua ngon nha cả nhà, đồ chua rất là ngon luôn, chua chua ngọt ngọt. Rồi để nêm thử nước mắm nha. Nước mắm theo kiểu chua ngọt kẹo, giống như bữa giờ Trinh hay đi ăn mấy chỗ cơm tấm á, thì Trinh thấy nước mắm nó cũng giống nhau, nước mắm cũng kẹo kẹo. Nhưng mà cái phần nước sườn á, nước sườn làm cho cái sườn này nó sẽ không bị khô và nó đậm đà nha cả nhà. Thấy không? Dĩa sườn với quay cá. Bây giờ Trinh sẽ ăn tới phần chả nha cả nhà. Cái chả nó chắc lắm luôn á. Cả nhà thấy Trinh sáng không? Nó chắc lắm luôn. Nhìn rất là chắc luôn nha, không bị bở nha cả nhà. Có nhiều bì heo với lại bún tàu trong đây nè. Ngon quá, thơm lắm luôn á. Nói chung miếng chả này đậm đà lắm luôn á, ngon lắm cả nhà ơi, quá ngon luôn. Tiếc là
Hết chả trứng muối rồi cho nên là Trinh chưa có thử được cái món chả đó, nhưng mà có vẻ là cái món đó hot á. Bán mới có khoảng tầm tiếng là cái chả đó hết rồi, nhưng mà cái chả này cũng ngon không kém nha cả nhà, rất là ngon luôn á. Lần đầu tiên mà Trinh ăn chả mà Trinh thấy ngon như vậy luôn á, đậm đà mặn ngọt vừa phải, nhưng mà cái chả nó rất là chắc luôn. Và có nhiều cái nè, cái này giống như là bì heo nè cả nhà ha, với lại mỡ giòn nè, đấy, mỡ giòn nhưng mà không có bị ngấy, giống như kiểu là mình ăn mình không có bị ngán đó cả nhà. Ngon quá. Nè, để Trinh sáng một lần nữa cho cả nhà xem cái phần chả nha. Nói chung là nó có cái bì heo á, cho nên nó sẽ có cái độ giòn sần sần ở trong, nó hơi giòn giòn nhẹ nhưng mà nó không quá làm cho ngán, ăn nó đậm đà lắm luôn á, ngon quá, ngon nha. Miếng chả cũng bự nha cả nhà, khá là to. Kín tóp mỡ nhưng mà không thấy nhiều tóp mỡ, mỡ hành có mỡ hành nhưng không có tóp mỡ tí tí mỡ. Rồi ăn tới chả cá nè. Chả cá này là ngoại chiên hồi nãy đó, thì cái này là chả cá chiên tại chỗ, chả cá thác lát cho nên nó rất là dẻo nha. Miếng này là miếng nhỏ, miếng này là miếng nhỏ. Ai ăn chả cá không thì nguyên miếng to hơn. Phần cơm ở đây trung bình giá là 50k nha cả nhà, còn ăn nhiều món hơn thì giá nó sẽ cao hơn một xíu. Còn độ nóng nữa cả nhà, tại mới chiên xong á, còn hơi ấm ấm. Chả cá rất là dai, thơm mùi tiêu hành nè, với lại là có cái chả cá nó thơm lắm, nó đậm vị á, ngon. Ngoài chả, ngoài cái da của nó thì giòn giòn, còn ở trong thì nó dai nha cả nhà, rất là dai luôn. Ngon quá. Trong cái chả cá này nè cả nhà, Trinh thấy là có cái mỡ giòn á, ăn vô có sực sực mấy cái cục mỡ giòn nha. Ngon quá trời. Giờ Trinh hiểu vì sao thương hiệu hơn 50 năm có khác. Đông khách là có lý do hết đó mọi người. Thứ nhất là sườn rất là mềm, thơm và ngon, ướp rất là đậm đà nha. Còn cái phần chả này nè, chả trứng này nè, không có gì bàn cãi luôn, quá xuất sắc. Còn chả cá này thì thơm và ăn nó rất là dai. Cơm cũng rất là tơi xốp luôn nha cả nhà. Rồi bây giờ Trinh sẽ ráng hết cái phần cơm này nha cả nhà, tại đồ ăn cũng hơi nhiều quá. Ngoài ra thì Trinh thấy ở đây là cũng có cái menu nước uống luôn, giá thì cũng từ dao động là 15 cho đến 10.000 nha, có mía tắc này, mía cam rồi các kiểu đầy đủ nha. Cơm ở đây thì Trinh thấy là không có cho thêm canh, nói chung là mình muốn ăn canh đó thì mình phải gọi thêm, mà canh ở đây thì chỉ có một loại thôi, đó là canh khổ qua, thì nó khoảng nói chung hơn nửa trái khổ qua là giá 25.000. Nó không nguyên một trái nha cả nhà, giống như một cái trái dài vậy, ta cắt làm đôi vậy đó, chứ không phải là trái nhỏ. So với mặt bằng ở quận 8 thì hồi bữa Trinh cũng đã ăn một cái quán cơm ở quận Nhất, thì hai món là giá 50.000, nhưng mà ở đây thì sườn thôi, chỉ một phần sườn thôi thì đã giá 50.000. Thì nói chung là so với những chỗ khác thì giá nó cũng hơi cao hơn một xíu, nhưng cả nhà ơi thì thật ra là tiền nào của nấy thôi. Ở đây thứ nhất là miếng sườn nó cũng khá là to nè, thứ hai nữa là cái thương hiệu người ta đã xây dựng 50 năm rồi. Cả nhà nhìn thấy cái lượng khách không, là biết là đồ ăn rất là ngon, cho nên là khách quay lại rất là nhiều lần, chứng tỏ là cái giá tiền nó không quan trọng bằng cái chất lượng của cái dĩa cơm ha. Rồi ngoài ra nữa là Trinh hồi nãy có hỏi là nghe cái giá một cái dĩa đặc biệt đó là đầy đủ hết luôn ha, là có chả trứng muối nè, rồi có chả bì này nữa nè, rồi có sườn, chả cá đồ đầy đủ hết là 130.000, chỉ trừ ra là không có thịt heo quay với lại trứng thôi. Thì Trinh cũng tò mò, chắc cái dĩa đó cũng rất là nhiều đồ ăn, cho nên là sẽ full đồ ăn luôn, và cơm thì vừa thôi. Nhưng mà nếu mà ăn được cái dĩa đó thì chắc cũng phải to cái người cũng phải to lắm, với lại là khả năng ăn cũng cao, cho nên mới ăn được cái giá đó thôi ha cả nhà ha. Đó, là giá cao nhất là 130.000, còn giá bình thường là 50.000 nha cả nhà.
Cả nhà ơi, vậy là Trinh cũng đã ăn hết cái phần dĩa cơm rồi và không gian của quán hiện tại này cả nhà. Đây, là coi như là các anh các chị cũng đã dọn lần luôn rồi, dọn sạch bàn luôn. Đấy, bên ngoài cũng dọn luôn cả tủ rồi cả nhà. Bây giờ thì khoảng tầm 6 giờ hơn chút xíu nha, là đã hết rồi đó cả nhà ơi. Cả nhà ơi, vậy là Trinh cũng đã ăn xong cái phần cơm của mình rồi. Thì tính ra là 3 món của Trinh là tổng cộng cái dĩa cơm của Trinh là chỉ có 85.000 thôi cả nhà. Tính ra thì nó không mắc, tại vì rất là nhiều đồ ăn luôn nha. Và cái miếng sườn nó cũng to nữa. Hồi nãy vừa bước ra nè, thấy không? Mọi người đã dọn dẹp xong quán hết trơn rồi. Thì có hỏi Trinh là ăn được không, ngon không? Thì Trinh nói thật sự luôn là ở đây là không có một chút xíu gì bia luôn. Thật sự là ở đây sườn rất là ngon nha cả nhà. Cái chả là ăn là Trinh ăn là cắn miếng đầu tiên do là đã cảm giác là rất là ngon rồi. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip của Trinh nha. Nếu được thì cả nhà cho Trinh xin một cái bình luận, một cái comment bên dưới nha. Được nữa thì cho Trinh xin một cái subscribe nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye cả nhà.